Trong khóa học này, chúng ta muốn tạo một mạng bộ nhớ ngắn hạn dài hạn hay LSTM bằng Python từ đầu. Và nếu bạn muốn bắt đầu với bài giảng này và muốn tham gia với tôi, bạn sẽ cần một vài điều kiện tiên quyết. Vì vậy, ví dụ, bạn nên thông thạo các thao tác OLP cơ bản và, ví dụ, các phương thức lớp và tính kế thừa. Và tất nhiên, chúng ta sẽ cần một số đại số tuyến tính, tích vô hướng, tích trong, tích ngoài, về nguyên tắc, hoặc bạn nhân các vector và ma trận. Vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng NP dot khá nhiều. Và tất nhiên, khi nói đến phương pháp để tối ưu hóa hàm mất mát của chúng ta sẽ sử dụng gradient descent. Và do đó, bạn cần biết các rotor hoạt động như thế nào. Và đặc biệt khi chúng ta nói về backpropagation và cả backpropagation theo thời gian, điều rất quan trọng là bạn thông thạo các đạo hàm trong, đạo hàm ngoài và đặc biệt là quy tắc chuỗi. Và điều cũng giúp ích rất nhiều là nếu bạn đã xem bài giảng khác về RNN từ đầu. Bởi vì chúng ta sẽ sử dụng rất nhiều mã từ RNN từ đầu. Và chúng ta thực sự sẽ bắt đầu từ một cell RNN đơn giản và biến nó thành một cell LSTM. Tuy nhiên, tôi vẫn muốn cho bạn thấy trong suốt khóa học cell RNN trông như thế nào và cũng muốn lặp lại điều này một chút. Và điều đó dẫn chúng ta đến phần phác thảo. Vì vậy, tôi muốn giải thích ý tưởng của một LSTM. Vậy tại sao chúng ta cần sửa đổi RNN cổ điển tiêu chuẩn của mình? Và tôi muốn giải thích, tất nhiên, làm thế nào để làm điều đó và sự khác biệt là gì. Và sau đó, chúng ta phải xem xét backpropagation theo thời gian. Điều này sẽ phức tạp hơn một chút so với trường hợp của một cell RNN tiêu chuẩn và sẽ phức tạp hơn một chút. Nhưng tôi cũng sẽ muốn hướng dẫn bạn từng bước. Tôi muốn cho bạn xem toán học trước tiên và sau đó là cách toán học biến thành mã. Và sau đó, tất nhiên, chúng ta muốn áp dụng nó và kiểm tra nó. Và đó là những gì chúng ta sẽ làm trong chương mà tôi gọi là full backpropagation. Và sau đó, chúng ta muốn sử dụng một trình tối ưu hóa mà chúng ta đã lập trình trong các khóa học khác. Vì vậy chúng ta chỉ cần sao chép và dán mã rồi chúng ta sửa đổi nó cho phù hợp. Và nó sẽ là một trình tối ưu hóa gradient descent ngẫu nhiên chuẩn nên cùng một trình tối ưu hóa chúng ta đã sử dụng trước đó. Nó sẽ bao gồm giảm tốc độ học và động lượng. Vâng, và cuối cùng, tất nhiên, chúng ta muốn đưa tất cả vào một gói đẹp mắt. Rất có thể huấn luyện LSTM và cũng áp dụng nó cho dữ liệu mới. Và đặc biệt chúng ta muốn kiểm tra nó và so sánh kết quả với RNN cổ điển mà chúng ta đã có trước đó. Và bạn sẽ thấy rằng thực sự nó tạo ra sự khác biệt. Vì vậy, trước hết, ý tưởng là gì? Và nó thực sự đến từ đâu? Vì vậy, chúng ta vẫn muốn phân tích chuỗi thời gian và muốn dự đoán, dự báo. Và bạn thực sự có thể sử dụng nó để nhận dạng giọng nói hoặc phát hiện bất thường. Ví dụ, nếu có điều gì đó xảy ra không theo dự đoán và dự báo. Và chúng ta đã làm điều đó rồi với RNN và RNN cổ điển thực sự có thể làm được điều đó. Và tôi muốn cho bạn xem một số kết quả từ khóa học trước. Vì vậy, bạn thấy dữ liệu. Chúng ta đã sử dụng cho dữ liệu huấn luyện và sau đó là dự đoán. Và chúng ta cũng có thể dự đoán hành vi của dữ liệu trong tương lai. Và nó hoạt động khá tốt đối với dữ liệu có cấu trúc này. Tuy nhiên, nếu bạn có sự thay đổi dài hạn, thì nó không thực sự hoạt động tốt. Tuy nhiên, tôi phải nói rằng, tôi đã không thực sự tìm tòi nhiều về các tham số huấn luyện. Vì vậy, chắc chắn bạn có thể làm điều này tốt hơn nhiều. Nhưng vấn đề là, những gì chúng ta sẽ xây dựng bây giờ sẽ giải quyết các thay đổi dài hạn và ngắn hạn này tốt hơn rất nhiều. Và đó là ý tưởng về một LSTM. Và đó là lý do tại sao nó được gọi là mạng bộ nhớ ngắn hạn dài hạn. Vì vậy, chúng ta có bộ nhớ dài hạn và ngắn hạn, và nó sẽ có thể phân biệt giữa các sự kiện ngắn hạn
và dài hạn, và cũng sẽ có thể tìm hiểu chúng, tất nhiên. Và nó cũng sẽ đối phó với gradient, biến mất và bùng nổ, vấn đề mà chúng ta đã gặp phải đối với RNN cổ điển. Và có rất nhiều lợi ích mà chúng ta có thể nhận được từ đó. Vì vậy, nó sẽ ổn định hơn, nó cũng sẽ nhanh hơn. Và bạn cũng có thể áp dụng nó cho dữ liệu phức tạp hơn. Nó được phát minh vào năm 1997, khoảng 25 năm sau RNN cổ điển của Sepp Hochreiter và Jürgen Schmidhuber. Và đó là một luận án tiến sĩ, nhân tiện, và sau đó đã được xuất bản, và tất nhiên đã rất thành công, và đã được sử dụng thành công. Và đó là mục tiêu của các bài giảng của chúng ta, rằng chúng ta xây dựng lại một LSTM như vậy, để chúng ta muốn xây dựng một LSTM nhiều thành nhiều, và cũng là một tính năng LSTM để giữ cho mọi thứ đơn giản, nhưng tôi cũng sẽ cho bạn thấy cách bạn có thể sửa đổi nó nếu bạn muốn biến nó thành nhiều tính năng LSTM. Vì vậy, nhưng chúng ta muốn giữ nó đơn giản một lần nữa, để bạn có được ý tưởng về cách nó hoạt động, về nguyên tắc, để bạn có thứ gì đó giống như một kiến thức cơ bản mà bạn có thể sử dụng để cải thiện. Ví dụ, LSTM của riêng bạn, hoặc bạn cũng có thể hiểu các LSTM được sử dụng. Hãy nói, từ TensorFlow, hoặc một cái gì đó khi bạn sử dụng các gói và thư viện bên ngoài. Và bạn sẽ thấy rằng khi chúng ta có LSTM của mình và áp dụng nó cho cùng một tập dữ liệu, nó hoạt động tốt hơn rất nhiều. Ngay cả sau một vài epoch, kết quả sẽ thực sự tốt. Và hơn nữa, nếu bạn áp dụng nó cho dữ liệu phức tạp hơn, nó không phải lúc nào cũng là 100%. Vì vậy, nó không phải lúc nào cũng cung cấp tốt nhất. Thực sự train nó và thực sự cố gắng đào tạo nó trên dữ liệu phức tạp hơn, và thậm chí sau một vài epoch, nó đã hiểu ý tưởng về dữ liệu rồi. Đó là những gì tôi muốn trình bày trong biểu đồ nhỏ này, và cả nếu bạn thêm nhiều nhiễu hơn. Và đây là điều bạn thực sự có thể làm một khi bạn có má một chút của LSDM so với RNN, so với RNN cổ điển. Và sau đó bạn thực sự có thể nói rằng nó đã cải thiện tình hình rất nhiều, và ý tưởng vẫn như vậy. Vì vậy, chúng ta có một vector và thời gian xt, và chúng ta muốn dự đoán y t trong tương lai dựa trên một xt mới. Vì vậy, chúng ta vẫn có một cell, và cell này kết nối x, f và y, và chúng ta muốn áp dụng cell một cách để quy theo thời gian, để nó cũng truyền thông tin từ bước thời gian trước đến bước thời gian trong tương lai. Và tất nhiên, nó phải học thông tin nào là quan trọng. Vì vậy, phải có điều gì đó mà chúng ta có thể nói rằng đó là ngữ cảnh trích dẫn tất. Vì vậy, nó vẫn không giống như một mô hình ngôn ngữ. Nhưng phải có điều gì đó như một ngữ cảnh nếu nó tìm hiểu giữa các khác biệt ngắn hạn và dài hạn, và điều gì là quan trọng, điều gì là không quan trọng. Vì vậy, điều này thực sự là một ý nghĩa trừu tượng đã trên con đường hiểu ngữ cảnh. Vâng, và vì vậy, chúng ta muốn tạo một cell và muốn áp dụng nó một cách để quy theo thời gian. Và chúng ta đã biết cách thực hiện việc đó từ RNN cổ điển. Vì vậy, nếu tôi nói về RNN, tôi thực sự có nghĩa là kiểu thiết lập này, không phải là LSTM nói riêng. Vì vậy, khi tôi đề cập đến RNN, tôi chỉ có nghĩa là những gì chúng ta đã có trong bài giảng trước, và ở đây một lần nữa, là một sơ đồ của cell RNN. Vì vậy, chúng ta có giá trị xt của chúng ta, và chúng ta muốn tạo ra một giá trị y-t. Và ý tưởng là chúng ta đã có một vector trạng thái ht mà truyền thông tin hoặc chuyển nó từ bước thời gian trước sang một bước thời gian sau đó. Đó là cách bạn có một bộ nhớ trong hệ thống, bởi vì nó học cách giữ thông tin từ các bước thời gian trước đó, và cũng chuyển nó đến các bước thời gian trong tương lai. Và ý tưởng sau đó khá đơn giản. Vì vậy chúng ta có hai thứ đi vào. Vì vậy hai đầu vào x và h. Và chúng ta chỉ nhân điều này với một điều có thể học được.
Và chúng ta cũng muốn có một đầu ra y, và chúng ta cũng nhân nó với một điều có thể học được. Vì vậy, chúng ta chỉ cần thêm độ lệch, giống như với một mạng neuron bình thường. Và tất nhiên, chúng ta cũng có hàm kích hoạt, giống như tiếp tuyến hyperbolicus mà chúng ta sử dụng để nén. Vì vậy, ý tưởng bây giờ là chúng ta giữ vector HT của chúng ta, vì chúng ta vẫn muốn có thông tin mà chúng ta truyền từ quá khứ đến tương lai hoặc đến cell hiện tại. Nhưng bây giờ chúng ta muốn có một chuỗi thứ hai. Hãy gọi nó là CT. Điều đó giúp chúng ta tìm hiểu những gì chúng ta có thể nhớ và những gì chúng ta nên quên. Để chúng ta có hai chuỗi này, và bằng cách nào đó, hai chuỗi này phải giao tiếp với nhau và phải trao đổi thông tin. Nhưng tất nhiên, câu hỏi đặt ra là làm thế nào để làm điều đó, và đó thực sự là phần quan trọng của LSTM. Và tất nhiên, không có cấu trúc LSTM. Vì vậy, có những cấu trúc và kiến trúc khác nhau ngoài kia. Nhưng tất nhiên, chúng ít nhiều đến từ cùng một ý tưởng. Và tôi sẽ chỉ gắn bó với một kiến trúc cụ thể khá phổ biến. Nhưng nếu bạn tra cứu, bạn có thể thấy các nền tảng hoặc mã khác hơi khác một chút. Nhưng điểm chính vẫn là chúng ta có hai chuỗi này. Và chính hai chuỗi này truyền thông tin từ bước thời gian trước sang bước thời gian tiếp theo. Và chúng phải giao tiếp với nhau, vì chúng phải cho biết bộ phận nào chịu trách nhiệm về những thay đổi dài hạn, và bộ phận nào chịu trách nhiệm về những thay đổi ngắn hạn. Và tôi sẽ giải thích điều này chi tiết hơn trong chương tiếp theo. Nhưng ý tưởng thực sự không mới. Thực ra nó đã hơn 100 năm tuổi. Và tôi muốn minh họa điều này một chút với một ví dụ, đó là mạch điện. Vì vậy, ngay cả khi bạn không biết tất cả các chi tiết về cách hoạt động của một mạch điện, tôi vẫn muốn mô tả điều này. Và tôi một cách tổng quát hơn, vì vậy tôi hy vọng bạn sẽ hiểu ý tưởng, đừng lo lắng quá nhiều về các chi tiết. Và tất nhiên bạn luôn có thể tra cứu nếu bạn muốn, nhưng tôi hy vọng bạn hiểu được ý tưởng chung, vì vậy chỉ cần tưởng tượng chúng ta có một mạch điện, và có một điện trở ở giữa, và điện trở thường được gọi là E và vì vậy, dòng điện chảy từ cộng sang trừ. Vì vậy, tất nhiên, đó không phải là dòng điện vật lý thực tế. Nó đi từ trừ đến cộng. Dòng điện kỹ thuật có thể nói như vậy, đi từ cộng sang trừ. Vì vậy, chỉ cần tưởng tượng bạn có dòng điện. Nó chỉ đi từ cộng sang trừ và phải đi qua điện trở. Vì vậy, nếu bạn có dòng điện không đổi, dòng điện một chiều, có thể nói như vậy, nó không thực sự thay đổi nhiều. Tuy nhiên, điều thú vị là nếu bạn có dòng điện xoay chiều với một tần số omega nhất định, đó là phương trình cho điều đó. Đừng lo lắng quá nhiều về nó, nhưng chỉ cần nghĩ về nó chỉ tăng và giảm và tăng và giảm với một tần số nhất định. Vì vậy, bạn có dòng điện xoay chiều. Và bây giờ chúng ta hãy nghĩ về một mạch và thêm một số điện trở khác. Vì vậy bạn có thể có một cuộn dây và bạn cũng có thể có một tụ điện. Và nếu bạn làm toán, bạn có thể tính điện trở. Và điều thú vị là điện trở phụ thuộc vào tần số của dòng điện. Đừng quá lo lắng về cách bạn có thể suy ra những phương trình này. Bạn thực sự có thể thực hiện việc này dựa trên các phương trình Maxwell nếu bạn muốn tìm kiếm trên Google. Nhưng bây giờ, thực ra không quan trọng bạn đã đưa ra những phương trình này như thế nào. Tuy nhiên, điều quan trọng là điện trở của cuộn dây và tụ điện phụ thuộc vào tần số của dòng điện như thế nào. Ví dụ, nếu bạn đến với tụ điện, điện trở đi một phần trên tần số. Vậy có nghĩa là gì? Vì vậy, nếu tần số cao, điện trở giảm và giảm xuống. Do đó, các tín hiệu tần số cao có thể dễ dàng vượt qua phần này trong mạch điện thông qua tụ điện vì điện trở thấp. Nếu tần số thấp, vì vậy chúng ta có những thay đổi dài hạn,
thì điện trở tăng lên. Vì vậy, ví dụ, nếu tần số bằng 0, thì bạn chỉ có dòng điện một chiều, nó chỉ là liên tục. Vì vậy, tần số bằng 0, do đó, điện trở là vô hạn. Điều đó có ý nghĩa vì đó là những gì một tụ điện ngụ ý. Có khoảng trống ở giữa, vì vậy không có dòng chảy nào đi từ cộng sang trừ. Vì vậy, nó vượt qua những thay đổi ngắn hạn, nhưng nó chặn những thay đổi dài hạn. Điện trở tiêu chuẩn là cao. Nếu bạn xem xét điện trở của cuộn dây, nó đi theo tần số, nhưng nó đi theo tần số tỷ lệ. Vì vậy, có tất cả các hằng số khác nhau, C và L, đừng quá lo lắng về chúng. Nhưng vấn đề là LL, do đó, điện trở của cuộn dây đi với V kép và nó đi với omega. Vì vậy nếu omega bằng 0, vì vậy nếu có những thay đổi dài hạn, những tần số thấp đó, điện trở cũng bằng 0. Nếu tần số cao, điện trở tăng lên. Vì vậy, đối với các thay đổi ngắn hạn, chúng sẽ thực sự đi theo hướng này thông qua tụ điện. Những thay đổi dài hạn sẽ thích đi qua cuộn dây. Vì vậy, bạn có hai đoạn hoặc hai cổng. Một, đó là một của tụ điện vượt qua những thay đổi ngắn hạn. Cổng với cuộn dây đi qua những thay đổi dài hạn. Và bây giờ chúng ta hãy tưởng tượng rằng những giá trị không đổi C và L, vì vậy chúng lại chỉ là những giá trị bạn có thể tính toán, nhưng chúng là hằng số. Chỉ cần tưởng tượng những giá trị đó sẽ chạy liên tục và sẽ có thể học được. Sau đó, bạn thực sự có thể huấn luyện mạch khi nào nên vượt qua. Và đó là ý tưởng của LSTM. Và mọi người thực sự trong quá khứ đã làm khá nhiều mạch, vì chỉ cần tưởng tượng bạn có những mạch song song với 3 điện trở khác nhau. Sau đó hoặc song song. Vì vậy, bạn thực sự có thể trích xuất thông tin từ các tần số khác nhau từ tín hiệu. Vì vậy, bạn thực sự có thể, ví dụ, phân tích tự do của tín hiệu, một cái gì đó như thế. Và ý tưởng này khá cũ. Vì vậy, mọi người đã làm việc này trong hơn một thế kỷ, ít nhất. Vì vậy, chúng ta có hai cổng này. Một bên vượt qua những thay đổi ngắn hạn, và bên còn lại những thay đổi dài hạn. Và nhân tiện, nếu bạn muốn tính toán tổng điện trở trong mạch cụ thể này, thì bạn có phương trình này, và sau đó bạn có thể cắm các số vào, và sau đó bạn thực sự có thể thấy, ví dụ, khi điện trở bằng 0, và cứ thế tiếp tục. Vì vậy, nếu bạn quan tâm, thực sự, xin vui lòng xem nó. Bạn thực sự có thể học được rất nhiều. Vì vậy, trước hết, đó là ý tưởng về cách bạn có thể hiểu được các ý tưởng. Bạn có hai chuỗi này, và chúng phải giao tiếp với nhau, nhưng bạn cần phải có ít nhất hai cổng khác nhau. Vì vậy, bạn có một cổng cho các thay đổi ngắn hạn, và cũng có một cổng cho các thay đổi dài hạn. Và bằng cách nào đó, bạn phải ghi nhớ điều gì là quan trọng về lâu dài, và điều gì là quan trọng về ngắn hạn. Vì vậy, ví dụ, nếu có tiếng ồn và chúng ta sẽ thêm một số tiếng ồn vào dữ liệu, đây là điều không đáng để ghi nhớ vì nó là tiếng ồn ngẫu nhiên. Bạn không thể dự đoán được điều đó. Vì vậy, đây sẽ là điều mà bạn nên tìm hiểu. Nó thực sự có thể quên đi tiếng ồn vì nó là ngẫu nhiên. Nó không thể đoán trước được như vậy. Vì vậy, đó là ý tưởng. Vì vậy, chúng ta có sự giao tiếp này giữa các chủng khác nhau. Vì vậy H và C. Và bây giờ chúng ta hãy cố gắng hiểu cách kết nối chúng với nhau. Vì vậy, chúng ta có những chủng loại khác nhau này, và chúng phải được kết nối. Một ý tưởng thực sự là nếu chúng ta muốn truyền thông tin từ H sang C, chúng ta thực sự có thể làm điều này bằng hàm sigmoid, để chúng ta truyền thông tin thông qua hàm sigmoid, vì như bạn nhớ, hàm sigmoid ánh xả các giá trị từ vô cùng âm sang vô cùng dương thành 0 cộng. Vì vậy, ví dụ, nếu bạn thêm một thông tin, sau khi nó vượt qua sigmoid, bạn sẽ thêm, ví dụ, 0. Nếu bạn đã học nó không quan trọng, bạn sẽ thêm với 1, nhân với 1, có thể nói như vậy,
và sau đó bạn sẽ thêm thông tin vì nó quan trọng. Tuy nhiên, bạn cũng có thể nhân với sigmoid, vì điều đó có nghĩa là, ví dụ, nếu bạn nhân điều này với 1, bạn giữ nguyên thông. Bạn không thay đổi thông tin. Nếu bạn nhân điều này với 0, thì bạn sẽ xóa thông tin. Và điều đó thực sự sẽ là một điểm quan trọng. Và chúng ta cũng muốn kiểm soát tất cả các giá trị này. Vì vậy, chúng ta cũng muốn sử dụng một hàm tiếp tuyến Hyperbolicus chỉ để nén như chúng ta đã làm trước đây. Và vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng các hàm kích hoạt này. Và tất nhiên, bây giờ chúng ta phải thêm cả các học viên để mạng lưới học được thông tin nào phải được chuyển đi, thông tin nào quan trọng, thông tin nào không quan trọng. Chà, và tôi sẽ giải thích chi tiết trong chương tiếp theo, nơi chúng ta thực sự muốn xem, nơi chúng ta thực sự sẽ thấy cách biến cell LNN của mình thành một LSTM. Dựa trên ý tưởng mà tôi vừa giải thích,